Hello. Tuổi mới rồi, chúc em ngày càng được nhiều sự yêu thương của khán giả. Ra sản phẩm nào cũng thành công cả, luôn hạnh phúc và thăng tiến trên con đường nghệ thuật. Happy birthday em. Hello anh, chúc anh thêm tuổi mới cống hiến hết tất cả tài năng cho đời và chúc cho mọi sự may mắn luôn đến với anh. Xin chào, chúc anh là có một sinh nhật thật là vui vẻ, tuổi mới thêm nhiều sức khỏe và thành công hơn trên con đường sự nghiệp của mình. Happy birthday anh, tuổi mới em chúc anh có thêm nhiều bài hát tuyệt vời và được công chúng yêu quý nhiều hơn. Đây là sinh nhật của anh, em mong anh sẽ được thành công hơn trong đời. Em chúc anh tuổi 28 thành công công hơn trong cuộc sống và có nhiều dự án trong thời gian sắp tới. Em mong anh sẽ tổ chức offline ở ngoài Hà Nội một lần để em có thể tham dự được. Chào anh. 3 tháng 10 là một ngày vô cùng đặc biệt. Em chúc anh luôn hạnh phúc, vui vẻ bên gia đình của mình, thành công trên con đường sự nghiệp và ra nhiều sản phẩm âm nhạc mới. Ok anh, chúc anh sinh nhật vui vẻ, thêm tuổi mới thì em chúc anh có thật nhiều sức khỏe và thành công hơn trong cuộc sống. Hi anh Tú, tới sinh nhật anh rồi, chúc anh thật nhiều sức khỏe nha. Em hy vọng anh sẽ kiếm thật nhiều tiền, có thật nhiều phim, ra nhiều ca khúc mới. Happy birthday anh Tú. Tuổi mới thì em chúc anh có nhiều sức khỏe, cũng như là em mong anh sẽ luôn nhớ rằng dù con đường phía trước của anh có như thế nào thì vẫn sẽ có tụi em, những Atos con sẽ luôn bên cạnh và ủng hộ. Sắp tới là sinh nhật của anh, em chúc anh được đẹp trai, trẻ trung. Chúc anh luôn có những thành công mới, luôn tỏa sáng trên con đường mình chọn. Hi, hôm nay là một ngày rất là đặc biệt đối với đại gia đình Atos Family, đó là sinh nhật của Boss. Chúc anh một sinh nhật thì là vui vẻ, hạnh phúc, luôn may mắn và thành công trong công việc và cuộc sống. Chúc mừng sinh nhật của đại ca, mong cho đại ca thêm một tuổi mới, thêm nhiều thành công và may mắn. Anh ơi, tuổi mới em chúc anh có thật nhiều bài hát thật tuyệt vời và được công chúng yêu quý, được trở thành fan của anh. Em là niềm tự hào, hạnh phúc và vinh dự của em. Năm nay là năm đầu tiên em đón sinh nhật cùng với anh cũng như là ít xưa của mình. Chỉ mong là anh luôn vui vẻ, hạnh phúc cũng như là thành công. Mong dịch sẽ ổn định để tụi mình có thể gặp nhau. Em chúc anh sinh nhật vui vẻ, hạnh phúc và thật nhiều may mắn, thành công trên con đường âm nhạc mà anh chọn. Phải có thật nhiều sức khỏe nha. 28 này em chúc anh sẽ thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc, thành công hơn trong con đường diễn viên và ca sĩ của mình, tạo ra nhiều bài hát hơn. Bye bye, chúc mừng sinh nhật Tú. Hello, đây là một lời chúc đến từ Hải Dương. Chúc anh tuổi mới đầu tiên phải thật là mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công nhé. Tuổi mới em chúc anh có thật nhiều sức khỏe, thật nhiều thành công trong công việc và ra thật nhiều bài hát hay hơn nữa nhé. I love you. Mong năm nay anh giữ gìn sức khỏe để cho còn chăm lo cho người thân mình nữa. Chúc anh tất cả. Thank you for the happiest year of my life. Hình như hôm nay là ngày 3 tháng 10, nếu sinh nhật ai đó thì phải. Thôi thì sinh nhật thì mấy bạn đã chúc dễ quá rồi. Thôi mình em chỉ muốn là mong mong sớm được ăn thôi. Đẹp trai hơn. Ngày 30 tháng 10 là sinh nhật của đại ca. Chúc anh thật nhiều sức khỏe, thành công trong sự nghiệp và cuộc sống. Chúc anh có một sinh nhật thật là vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình và bạn bè. Và trong tương lai, chúc anh sẽ đạt hái được nhiều thành công trên con đường sự nghiệp.
birthday em Tú. Tuổi mới em chúc anh thật nhiều sức khỏe, luôn vui vẻ, hạnh phúc và thành công nhé. Happy birthday anh nha, chúc anh tuổi mới vui vẻ, ngày càng thành công, đẹp trai hơn, ngoài ra nhiều sản phẩm hơn nữa. Happy birthday to you, chúc anh có một ngày sinh nhật thiệt là hạnh phúc và đáng nhớ ở bên gia đình của mình. And I hope you always happy. Chúc mừng sinh nhật anh vừa anh Tú, thêm một tuổi mới, em mong anh là luôn vui vẻ, thành công trên những con đường mà anh đã chọn. Hello anh, tuổi mới em chúc anh có thêm nhiều những bài hát tuyệt vời và được công chúng yêu quý. Chúc anh có thêm nhiều sức khỏe và hạnh phúc bên gia đình. Chúc mừng sinh nhật anh trai mém ruột của em. Chúc anh có một sinh nhật thiệt là vui nè, hạnh phúc. Tuổi mới mong anh sẽ có nhiều sản phẩm bùng nổ hơn nữa. Mới xem xong cái clip của tất cả mọi người gửi lời chúc mừng sinh nhật tới mình và rất là bất ngờ. Thêm một tuổi mới thì cũng giống như là chúng lại đi cùng nhau một cách lâu hơn, dài hơn, và càng ngày càng có nhiều người đồng hành cùng mình nhiều hơn. Và tôi tin rằng là chúng ta là một tập thể đoàn kết, yêu thương lẫn nhau. Và thật sự mọi người làm tôi rất là xúc động. Và tôi có một lời hứa với tất cả mọi người rằng khi nào hết dịch hoặc là khi nào chúng ta có cơ hội gặp nhau, chắc chắn mình sẽ gặp nhau. Một món quà to lớn của Tú dành cho tất cả mọi người. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Just the two of us, we can make